Nhanh nhanh nhanh, lấy cái chặt đi, lấy cái chặt nhanh nhanh, ngay cái chặt. Nhanh lên. Anh lên. Quấn nó ra cái gì? Cả nước cả cái. Quấn lấy cái chăn nữa đi. Lấy cái chăn nữa rồi. Anh lên. Giật mặt, nấu rồi. Mẹ, cái chuyện đùa này. Ôi giời ơi.